Ok, xin chào tất cả mọi người nhé. Thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn là chế một cái máy khoan mini, máy khoan hoặc là vít mini nha anh em nhé, cực khỏe luôn. Dùng 12 nguồn điện 12V nhé. Đây thì đầu tiên chúng ta cần một cái củ motor này các bạn ạ. Đấy, một củ motor này thì mình cũng xin giới thiệu luôn. Những cái củ motor này chúng ta có thể motor 775 mình lấy ở bình phun này hay là máy gì cũ đấy, nói chung là như thế. Và mình mua một cái đầu kẹp mũi khoan này các bạn nha. Đấy, đầu mình chỉ cần mua đầu kẹp mũi khoan vài chục nghìn thôi. Mình cần một cái phi vôn 2. Hôm nay mình sẽ thực hiện làm vỏ cho nó, nhưng mà mình đi mua công tắc không có các bạn này. Các bạn thông cảm thì hôm nào mình sẽ cho nó công tắc vào. Đây, lấy một chút dây điện này. Rồi ok, thì bây giờ mình sẽ hướng dẫn luôn. Mình chả có cái gì đâu, cho nên là mình có 2 phút này thì mình tự suy nghĩ mình làm thôi các bạn ạ. Đó, thì bây giờ mình sẽ thực hiện luôn nha các bạn nhé. Đầu tiên giỏ keo qua đây. Rồi ok. Ôi bị lệch các bạn ạ. Từ từ chờ mình một chút nha các bạn nha. Ôi nó làm sao thế này. Rồi ok, chờ chờ một lát cho nó đông cứng vào xong rồi chúng ta thực hiện nhá. Trong khi đấy thì chúng ta sẽ tháo dây điện luôn này. Đấy, các bạn mở hai đầu dây điện này và các bạn lấy cái bật lửa hút qua đây. Ok, các bạn vặn vặn nó lại. Rồi ok, chờ một cái này một lát nó khô thì bây giờ các bạn nhỏ thêm keo. Đấy. Rồi ok. Ôi, dính vào tay rồi các bạn ạ. Rồi ok, không sao. Thôi mình để xa đây một lúc cho nó khô đã. Rồi bây giờ mình sẽ đây nha, cái đầu kẹp mỗi khoan mình mua về xong rồi mình gắn đây luôn cho nó tiện nhá. Do quá trình thời gian có hạn các bạn ạ. Đây mình sẽ buộc luôn vào đây. Cái motor này do là mình để ngoài mưa nhiều là nó bị rỉ sét nha các bạn nhé, không phải là lúc đầu. Lúc đầu là nó vẫn còn trắng còn mới đấy các bạn ạ. Nhưng cũng do mình để ngoài mưa nhiều quá thôi các bạn ạ.
Nếu các bạn muốn chắc thêm thì các bạn hàn thêm một chút chì, chấm thêm chút chì vào đấy nhá các bạn nha. Đây, mình sẽ chấm cho nó một chút chì nha các bạn nha. Đó. Rồi. Chấm cho bên này một chút này. Ok. Cái dây này thì các bạn muốn để đến đâu đấy mình chỉ cần một đoạn thôi các bạn ạ. Đó, rồi ok, mình cần một đoạn như thế này thôi. Thì mình chờ một lát xem này nó đã khô chưa. Khô rồi các bạn ạ. Thì các bạn thao tác các bạn luồn dây luôn. Tùy các bạn muốn luồn qua đường nào cũng được, nhưng mà mình chỉ gọi là làm qua qua thôi, mình có những cái món đồ gì thì mình tận dụng lại thôi các bạn ạ. Cho nên là mình cũng không có nhu cầu, đáng lẽ là mình phải mua những cái món đồ chuẩn làm ra một cái đẹp cơ, nhưng mà các bạn thông cảm nhé. Mình mình chỉ tiết kiệm lại bằng này thì thôi, mình dùng xài như này thôi các bạn ạ. Đó. Ui, nó vẫn chưa khô các bạn. Rồi, như thế này đã. Rồi ok. Và mình nói về phần nguồn nhé các bạn nhé. Đây, phần nguồn đây. Các bạn có thể dùng đây mình lấy nét lại. Đó. Nguồn 12 DAC diavol đấy. Hoặc là không thì dùng cái ắc quy này nhé các bạn nhé. Ôi chờ mình một lát. Đây. 12V 8A nhé các bạn nhé. Đấy, ắc quy đấy. Bây giờ mình sẽ test luôn này. Chờ một lát cho nó khô xong rồi mình sẽ test luôn này. Đây, các bạn khui dây điện này. Đây nha các bạn nha. Ôi, khỏe vãi. Đó các bạn nha. Quay rất là kinh khủng. Rồi ok. Bây giờ chỉ cần thiếu gọi là mình có công tắc này, nhưng mà thật sự các bạn thông cảm mình, công tắc này công tắc on off thôi. Đây công tắc on off thôi các bạn ạ. Cho nên là nó không xài cho cái đấy được đấy. Lô công tắc đây nhưng mà nó không thể xài cho cái này được. Ôi rồi. Đây mình
chế xài tạm đi ha. Ok. Rồi rồi, ok. Bây giờ mình sẽ test thử luôn nha các bạn nha. Đây này. Mình bật công tắc lại. Ô, chờ mình một lát. Đó đó. Bây giờ mình sẽ lắp cái mũi khoan, do mình cũng chưa có tiền mua mũi khoan nha các bạn nha. Các mình chỉ có những cái mũi vít đơn giản này thôi. Bây giờ mình sẽ lắp cái mũi này vào. Trong khi mua thì nó tặng cho cái này nha các bạn nha. Nó kèm theo một bộ của nó có đầu kẹp mũi khoan nha. Bây giờ mình sẽ test thử luôn cái vít này và cái cây củi này nha anh em nha. Xem nó khỏe đến mức nào. Đây nha, mình sẽ test thử vào cái cây củi này nha. Ôi trượt tay. Trượt tay anh em ạ. Đó. Đó anh em nhá. Bây giờ mình sẽ tháo thử ra.
Mình lắp cái này vào các bạn nha. Rồi, ok anh em. Nó bây giờ mình đã làm ra cái này. Bây giờ mình sẽ tiến hành cắt này. Đây mình sẽ tiến hành cắt cái miếng sắt này anh em nhé. Nào, 1 2 3. Đó nha các bạn nha. Rất là khỏe luôn, nhưng mà do cái lưỡi này mình làm chưa được chuẩn các bạn này. Do cái lưỡi này thôi. Các bạn thấy video này hay ấy, thì hãy đăng ký ủng hộ cho kênh mình nhé. Xin chào tất cả mọi người. Video mình đến đây là kết thúc.